Ngày hôm nay tại Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, các cán bộ vẫn túc trực 24/24 giờ cập nhật tiếp nhận các thông tin về công tác tìm kiếm cứu hộ máy bay Malaysia mất tích. Cùng với đó thì các đoàn phóng viên của các quốc gia trong khu vực trên thế giới cũng đã có mặt tại Ủy ban để đưa tin. Ngày hôm nay thì đã có hơn 30 hãng thông tấn, báo chí trong và ngoài nước đang tác nghiệp tại trụ sở Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, trong đó có Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV. Được biết là tại sân bay Tân Sơn Nhất cũng có rất nhiều phóng viên trong và ngoài nước tập trung chờ bay ra Phú Quốc. Và tất cả được tạo điều kiện để tiếp cận gần nhất công tác tìm kiếm cứu hộ của Việt Nam. Các phóng viên có chia sẻ rất ấn tượng và đánh giá cao hoạt động tìm kiếm của Việt Nam. Việt Nam đã giúp lực lượng tham gia cuộc tìm kiếm công dân Trung Quốc và Malaysia.